tai của chó rất thính, vì vậy mà chúng có thể nhận biết được hơn 35.000 nội dung chỉ trong vòng một giây. Con bò. Bò là loài gia súc phổ biến với con người. Bò có nhiều giống loài, màu sắc vàng, đen, trắng. Bò được chăn nuôi như gia súc để lấy thịt, bò sữa để lấy sữa. Bò là động vật nhẹ nặng nên hệ tiêu hóa của nó làm cho sự sử dụng tinh thể khó tiêu hóa bằng cách nhai đi nhai lại. Các giống bò nhà nhìn chung tính hiền, chúng sống hòa thuận với nhau và với những loài vật nuôi khác. Vịt có chiếc mỏ dẹt rất lợi hại trong việc bắt các loài sinh vật nhỏ sống dưới nước như thực vật thủy sinh, côn trùng, các động vật lưỡng cư, động vật thân mềm, có kích thước nhỏ như sói, nến. Ngoài ra, cỏ và các loài thực vật dưới nước cũng là thức ăn của loài vịt. Con người thuần hóa từ rất sớm. Là những loài động vật đã thuần hóa, được con người nuôi dưỡng để phục vụ các mục đích của con người. Có thể là những loài vật cung cấp thịt, sữa, trứng hay những loài vật được nuôi với mục đích làm thú cưng. Động vật nông trại có thể là gia súc như bò, ngựa, cừu, cũng có thể là các loài gia cầm như gà, vịt, ngỗng. Video này hãy cùng tìm hiểu về loài động vật. Con chó. Có thể bạn sẽ không biết rằng chó thực chất là một loài động vật hoang dã, được con người thuần hóa và chọn lọc giống từ nhiều thiên niên kỷ trước. Hầu hết các loài chó đều có giác quan cũng như thính giác khá nhạy bén và di chuyển mạnh. Chó di chuyển bằng bốn chân và chúng đi bằng cộng đồng.
mũi ngựa đi từ xa nhà chăn mẹ giờ tối độc khớp. Ngựa chỉ cần ngủ khoảng 4 giờ mỗi ngày. Con gà dùng chân quan trọng con người bằng chục túi nuôi này là vật nuôi mang lại giá trị kinh tế rất lớn. Bởi gà là giống dễ nuôi, có thể nuôi để lấy thịt, trứng hay lấy lông. Gà là loài vật ăn tạp, chúng có thể tự đào bới bằng chân để tìm kiếm thức ăn. Thì chân của chúng có bộ máu khá dài, tuổi thọ trung bình của người gà khoảng 10 đến 15 năm. Gà trống thường cất tiếng gáy vào buổi sáng hoặc một số canh giờ như trong ngày. Con lợn được con người thuần hóa từ loài lợn rừng. Đây là loài cung cấp nguồn lương thực lớn cho con người. Ở một số nơi, lợn còn được lấy da và lông. Phân của lợn cũng được sử dụng để chế tạo thuốc.